Báo giá cho anh em mẫu KV Quốc dân 543 41mm, phiên bản nâng cấp của mẫu KV 541 40mm anh em sử dụng toàn bộ phụ tùng xịn và cực kỳ bền nha anh em Đó là cái phụ kiện đi theo máy đó anh em bình pha xăng, lưỡi cắt cỏ, bao tay, kính, muỗng, bộ đồ nghề, da đeo KV anh em Bên cửa hàng sẽ tặng cho anh em cước nè, bát cước, bao ship về cho anh em mẫu Quốc dân 41mm này là 3 củ 7 anh em